Người khôn là người khổ. Trời ơi, xinh đểu quá luôn á. Cái gì vậy trời? Nằm dài ở nhà cả ngày mà vẫn có lương á. Hello cả nhà, hiện tại thì mình đang ở vườn Trong Thỏ. View ở đây thực sự rất là đẹp luôn á. Mình nghĩ là ở đây sẽ đèn vàng á, cái vibe nó sẽ hơi châu Âu một chút xíu. Nếu như mà các bạn nào mà thích cái vibe Hàn Quốc á, mà nhìn nó trắng trẻo mà nó hồng hào á, thì có thể là các bạn sẽ không thích cái cách xếp đèn ở đây cho lắm. Hồi nãy thì mình gọi một phần trà sữa yến mạch. Trà sữa yến mạch ở đây sẽ có sẵn luôn trân châu. Bạn nào muốn thì có thể add in thêm nha. Nếu như các bạn lần đầu tiên click vào video của mình thì đúng rồi, mình nghĩ ai cũng như nhau thôi, tại vì đây là video đầu tiên mà mình sẽ upload trên YouTube. Thường thì mình không biết là các cái chủ đề mà YouTuber sẽ up trên kênh của họ, cái video đầu tiên mà họ sẽ up thường là về chủ đề gì mình không có biết. Nhưng mà mình nghĩ là video đầu tiên thì mình sẽ muốn ice breaking một tí xíu với lại mọi người. Hôm bữa mình có coi một chị ở trên nền tảng T á, chị đó có upload một cái video về 36 câu hỏi được thiết kế bởi tâm lý học. Và nếu như mà mình hỏi đối phương và đối phương trả lời hết 36 câu hỏi này thì tụi mình có thể gọi là hiểu nhau kiểu như là hiểu nhau hơn cả những cái người mà người ta muốn bạn. nếu như mà các bạn hỏi nhau và trả lời 36 câu hỏi này thì các bạn sẽ biết về nhau ở một cái tầng gọi là sâu hơn đó. Mình nghĩ thì đây có thể là một trong những cái bộ câu hỏi khá là thú vị để mà mình ice breaking ở cái video đầu tiên. Hiện tại thì mình đang có bộ câu hỏi ở đây rồi. Cái hook ấn tượng nha. Cái hook là từ lạ thành thân với 36 câu hỏi thiết kế bởi tâm lý học. Vào năm 1967, trong ngành tâm lý học xã hội tồn tại một cái văn hóa nghiên cứu đặc biệt, đó là sâu vào những chủ đề mà người thường cho rằng khoa học không thể lý giải được. Mình nghĩ là nó vẫn tồn tại đến bây giờ luôn. Người ta vẫn rất là thích đi tìm những cái câu trả lời cho những cái câu hỏi mà khoa học không thể nào lý giải được. Là cái giáo sư này làm cái đúng rồi, cái giáo sư này làm nghiên cứu với cộng sự, vừa là cộng sự vừa là bạn đời của ổng luôn. Vậy liệu nó có tính xác thực không ta? Mình không biết nữa thôi, tại vì thường nếu như là bạn đời thì các bạn cũng nếu như mà đã là bạn đời của nhau thì mình nghĩ là đã có một cái sự tìm hiểu và một cái sự khăng khít nhất định rồi. Hoặc không? Giáo sư Arthur Aron cùng với cộng sự kiêm bạn đời là Alan Aron đã quyết định chọn tình yêu làm chủ đề cho bài nghiên cứu để đời của mình. Và 30 năm 30 năm sau, 30 năm là cũng dài chứ nhỉ. Tận 30 năm sau thì cả hai công bố nghiên cứu về quy trình tạo dựng sự gần gũi, và đó cũng chính là 36 câu hỏi giúp kết nối tình cảm mà hiện nay mọi người thường gọi. Mình thấy có một vài bạn comment ở dưới cái clip của chị đó là cái bộ câu hỏi này nó rất là nổi tiếng và nó thậm chí đã được xuất hiện trong Big Bang Theory. Có đúng không ta? Cái bộ câu hỏi này nó chia ra thành 3 vòng luôn. Chắc gì mà tôi đi đánh với bạn đến lần thứ 3. Ở vòng 1 là hay kiểu first date hả? Để mình coi thử coi là sau cái vòng 1 này mình có còn muốn đi date với lại anh này vòng 2, vòng 3 không nha. Tụi mình đúng nha, tụi mình cũng đang first date với nhau mà đây là lần đầu tiên mà các bạn nhìn thấy mình. Và cũng là lần đầu tiên mà mình nói chuyện với lại các bạn mà, đúng không? Thì nó cũng sẽ giống như một buổi first date thôi. Mình sẽ chỉ làm một vòng thôi nha. Một vòng đầu tiên thôi, tại mình nghĩ là mà mình trả lời 36 câu hỏi thì các bạn biết hết về mình rồi. Thì các bạn đâu cần xem những clip tiếp theo của mình để biết thêm về mình nữa đâu, đúng không? Nên thôi, mình sẽ làm vòng đầu tiên thôi. Câu hỏi đầu tiên, nếu bạn được rủ bất kỳ ai trên thế giới đi ăn tối thì người đó sẽ là ai? Ở thời điểm hiện tại thì chắc là mình sẽ rủ Taylor Swift. Tại vì mình thực sự cảm thấy rất là chạm với những cái lyrics mà chị viết, và Taylor Swift cũng là người á mà đã cùng mình đi qua những cái thăng trầm trong giai đoạn tình cảm, mặc dù chưa gặp nhau bao giờ, nhưng mà cứ lúc lên là cũng nghe nhạc chị, mà lúc tình cảm nó tụt xuống là cũng vẫn nghe nhạc chị. Mình thích nhạc của chị đến nỗi mà mọi người biết cái bài Why They Stream không? Là mẹ mình nghe đến mòn tai luôn rồi đó. Là mình biết đến bài Why They Stream vào năm mà mình lớp 10. Lần đó là mình thất tình mối tình đầu tiên. Thì mình nghe cái bài Why They Scream nó gọi là mòn đĩa đến mức mà bây giờ mỗi lần mà mình bật lại cái bài đó á, thì mẹ mình lúc nào cũng nhận ra cái bài đó hết. Tôi đã nghe rất nhiều. Bạn có thích trở nên nổi tiếng không? Và bạn thích nổi tiếng bằng cách nào? Mình thích trở nên nổi tiếng, nhưng mà mình không thích những cái sự đánh đổi để mình trở nên nổi tiếng. Tại vì nếu như mà mình nổi tiếng á, thì mình phải chấp nhận một phần việc đời tư của mình sẽ bị
gọi là, sẽ bị soi xét và sẽ bị nhòm ngó nhiều hơn. Mình thì mình không thích vấn đề đó, nhưng mà bản thân mình cũng là một người khá là thích được người khác quan tâm và chú ý á. Nên thành ra là, có và không. Bạn thích nổi tiếng bằng cách nào? Mình nghĩ là nó tùy từng giai đoạn và tùy từng thời điểm á. Thật ra thì hồi trước mình có làm MC. Mình có làm MC một thời gian, thì vào thời điểm đó mình sẽ muốn là, mình trở thành một MC nổi tiếng. Còn sau giai đoạn đó thì mình bắt đầu làm nhạc, thì khi mà mình làm nhạc mình cũng sẽ muốn nổi tiếng. Mình nổi tiếng bằng âm nhạc của mình được nhiều người biết tới và nhiều người cảm thấy chạm và đồng cảm với âm nhạc của mình. Còn vào giai đoạn bây giờ thì mình muốn nổi tiếng bằng YouTube. Sư hãy giúp mình để cho mình một like và subscribe. Mình xin cảm ơn. Trời ơi, xinh đểu quá luôn á. Trước khi gọi điện cho ai đó, bạn có nhẩm lại nội dung mình sẽ nói không? Tại sao? Không nhẩm lại. Câu này có thể trả lời được luôn là không nhẩm lại. Tại vì á, thường những cái người mà mình gọi điện á, là những cái người mà mình đã phải rất là thân thiết rồi mình mới gọi điện. Còn nếu không á, thì mình sẽ thường nhắn tin thôi. Mà đối với những cái người mà mình đã thân thiết và mình đã có cảm giác gắn bó với họ á, thì mình nghĩ là họ sẽ không đánh giá mình nếu như mà mình có nói sai hay là nói bậy một cái điều gì đó hoặc là ăn nói hàm hồ gì đó á, thì họ cũng sẽ không có đánh giá mình. Cho nên thành ra là không. Câu hỏi thứ tư, yếu tố nào tạo nên một ngày tuyệt hảo đối với bạn? Nằm dài ở nhà cả ngày mà vẫn có lương á, kiểu vẫn có rất nhiều tiền. Nên là cũng hơi khó nói ha. Đối với mình á, nó sẽ không phụ thuộc vào cái việc mà mọi thứ trong ngày nó đều phải thật hoàn hảo. Cái sự kiện lớn xảy ra trong ngày đó nó ảnh hưởng to, nó ảnh hưởng tích cực và lớn như thế nào đối với mình trong ngày hôm đó. Lần gần nhất bạn ngân nga với chính mình là khi nào? Và lần gần nhất hát cho người khác nghe? Mới hôm qua. Giả sử bạn có thể sống đến 90 tuổi, trong 60 năm còn lại của cuộc đời, bạn sẽ chọn duy trì ngoại hình năm 30 hay trí tuệ năm 30? Người ta bảo là đẹp là sẽ được tha thứ á. Mình có nên chọn năm 30 tuổi. Mà chắc gì 30 tuổi mình đẹp, năm 30 tuổi là mình chỉ trẻ thôi, đúng không? Không biết là tại vì có nhiều người á, mình thấy càng lớn tuổi, cái sự đằm thắm, cái sự dịu dàng và cái sự trải đời của người ta càng làm cho người ta đẹp hơn á. Sao biết được? Ý là giờ cũng chưa tới năm 30 tuổi nữa, không có biết năm 30 tuổi ra sao để mà chọn luôn á. Mình nghĩ là mình sẽ chọn sao tự làm khó mình quá ta. Người khôn là người khổ. Tôi chọn đáp án đầu tiên. Tôi chọn là giữ mãi nhan sắc tuổi 30. Má có hàm hồ quá em trời. Câu số 7, bạn có linh cảm bí mật nào về cái chết của mình? Mình dần dần cảm thấy cái bộ câu hỏi này á, nó chỉ được thực hiện bởi vì nó đang nằm trong một cuộc khảo sát và nằm trong một cuộc thí nghiệm thôi. Chứ ở ngoài đời mà ai mà hỏi mình mấy câu này là nãy giờ ăn chửi rồi đó. What kind of question? Cái gì vậy trời? Liệt kê 3 điều có vẻ như là điểm chung giữa bạn và đối tượng của bạn. Kiểu như là cái đối tượng mà mình đang có tình ý về mặt nam nữ hay là một trong những cái đối tượng mà mình chỉ thường xuyên tiếp xúc, mình thường xuyên nói chuyện thôi. Tại vì mình chưa có significant one, mình chưa có cái đối tượng mà mình có tình ý nên thành ra là mình sẽ trả lời điểm chung giữa mình và các người bạn của mình nha. Mặc dù tụi mình không chung quan điểm sống, có những sự việc tụi mình không chung quan điểm nhưng mà tụi mình vẫn sẽ luôn respect, tụi mình vẫn sẽ luôn tôn trọng cái quan điểm mà bạn của mình đưa ra và ngược lại. Mình nghĩ là mình chọn bạn khôn đó mọi người. Mà mình lựa bạn mà chơi lắm. Bạn cảm thấy biết ơn điều gì nhất trong cuộc sống? Vẫn còn ngồi đây để được nói nhảm. Mình nghĩ vậy. Sự thật là mình vẫn còn đang ở đây để được làm những điều mà mình muốn, được làm những điều mà mình thích. Tại vì dạo gần đây nha, chỉ dạo gần đây thôi, mình nghĩ là mình chỉ mới phát hiện ra điều này cách đây được 1-2 tháng, 2-3 tháng gì đó à. Rằng ở ngoài kia có những người ta đang ở trong trạng thái không thể theo đuổi được ước mơ của họ. Mọi người kêu là muốn sẽ tìm cách á, không muốn thì sẽ tìm lý do. Nhưng mà đôi khi ở ngoài kia á, có những người ta đang ở trong cái trạng thái mà phải chiến đấu với sự sống còn nhiều hơn là nghĩ đến những thứ khác to lớn hơn như là ước mơ. Nên thành ra là mình nghĩ việc mà mình có thể ngồi đây, việc mà mình có thể tự chi trả cho những món mà mình yêu thích và được làm những thứ mà mình yêu thích á, nó rất là quan trọng và mình rất là biết ơn về chuyện này, mình rất là biết ơn về điều đó. Mình nghĩ là, ừm, được theo đuổi những cái gì mà mình thích và được làm những cái gì mà mình muốn á, nó cũng là một chuyện may mắn và thực sự thì mình rất biết ơn về điều này.
Xin cảm ơn cuộc đời. Nếu có thể thay đổi cách mình được nuôi dạy từ nhỏ thì bạn sẽ thay đổi như thế nào? Ừm. Thật ra thì mình cũng nghĩ là ba mẹ mình đã cho mình một cái nền giáo dục tốt nhất trong khả năng của họ rồi, nên thành ra là chắc là mình sẽ không thay đổi gì cả. Nếu như thay đổi thì mình sẽ chỉ muốn thay đổi những cái việc li ti thôi. Nhưng mà trong cái gì cũng vậy mà, đúng hông? Không thể nào mà nó hoàn hảo được 100% được, nên thành ra là sẽ nó cũng sẽ có vấn đề à. Nếu như mà mình thay đổi cái điều này, có khi nó lại chính là nguyên nhân để dẫn đến một cái điều khác. Và hiện tại thì mình đang sống với lại cái nền giáo dục này và mình được nuôi dạy và mình được giáo dưỡng như vậy, thì mình nghĩ là chắc là mình sẽ không thay đổi gì hết. Mình sẽ cố gắng thay đổi vào thời điểm hiện tại hơn. Dành ra khoảng 4 phút kể về câu chuyện cuộc đời bạn, càng chi tiết càng tốt, không có gì để kể, không có gì để nói hết á. Một trong những cái điểm hay trong cái việc mà giữa hai con người từ một người xa lạ dần len lỏi vào cuộc đời nhau á, nó hay ở cái chỗ là cái cách mà đối phương nhìn bạn á, chưa chắc đã là cái cách mà bạn nhìn chính mình. Và giữa cái buổi hẹn đầu tiên mà lại thổ lộ cho đối phương cái cách mà bạn nhìn chính mình á, thì mình nghĩ là maybe it's too soon nha. Mình sẽ không thích cho lắm. Nên thành ra mình xin phép pass câu hỏi này. Nếu sáng mai thức dậy, bạn được ban cho một tính cách hay khả năng thì đó sẽ là gì? Mình nghĩ đó sẽ là sự bình tĩnh. Mình nghĩ đó là một trong những cái thứ mà mình thiếu nhất luôn á, là mình khá thiếu bình tĩnh trước những cái tình huống, gọi là, tình huống bất ngờ nó xảy đến với mình. Mình thường thì mình sẽ gào và nhảy lên trước, chứ mà mình sẽ không xong rồi sau đó, sau khi mà mình gào và mình nhảy xong thì mình mới bắt đầu nghiêm túc và nhìn nhận vấn đề, chứ mình sẽ không có nhìn nhận vấn đề một cách bình tĩnh, nghiêm túc ngay từ ban đầu, rồi mình mới nhảy. Thì hông, đó hông phải là trình tự, đó hông phải là cái cách mà não bộ mình làm việc. Não bộ mình làm việc theo kiểu là "Má, tao phải nhảy trước đã có một cái việc nằm ngoài khả năng của tao phải nhảy lên trước đã." Xong rồi sau đó mình mới nhìn nhận lại vấn đề. Thì mình nghĩ là đó không phải là một cách hay để mà mình có thể tại vì á, đôi khi á, ở trên đời á, có những thứ mà mình phải nó cần sự bình tĩnh để giải quyết, thì mình lại có cảm giác là mình quá thiếu hụt cái sự bình tĩnh đó đi. Và đây, tụi mình đã đi với nhau xong hết, 12 bộ câu hỏi rồi. Thì bạn đã có cảm giác là, cảm thấy yêu và hiểu mình nhiều hơn chưa? Nếu như mà mình đang ở vị trí của người mà bị hỏi á, kiểu là, người đi date chung và là phải là người trả lời những cái câu hỏi này á, thì mình nghĩ là sẽ không có buổi date thứ hai đâu. Tại vì nó quá, gọi là đối với quan điểm của mình nha, để mà tìm hiểu sâu á, thì tụi mình còn phải tìm hiểu về bề mặt mọi thứ trước đã, chứ không phải là mới nhào vô là "Em ơi, em hãy, dành, 4 phút để, kể về cuộc đời của mình." Câu tiếp theo là tao điêu lương luôn. Nên thành ra mình nghĩ là cái bộ câu hỏi này nó chỉ phù hợp nếu như mà các bạn đã quen biết, gọi là, đã yêu nhau á, và, tụi mình muốn, hiểu sâu hơn về nhau, hoặc là bạn nữ đang không có gì để giận bạn nam á, tao tìm lý do đó, thì các bạn có thể thử bộ câu hỏi này. Thì các bạn cảm thấy như thế nào sau khi đi date bữa đầu tiên với mình ngày hôm nay? Các bạn đã hiểu rõ hơn về mình chưa? Nếu chưa thì các bạn có thể, tham khảo những clip tiếp theo của mình nhé. À, giới thiệu nãy giờ nhưng mà quên giới thiệu tên mất. Đó, trả lời hết 12 câu hỏi nhưng mà quên mất câu hỏi quan trọng nhất, đó chính là bạn tên là gì? Thì ở giai đoạn hiện tại mình sẽ muốn giới thiệu mình tên là Mai Phương và chỉ như vậy thôi. Nếu như mà bạn nào vẫn còn đang ở lại và nghe được những lời này thì cảm ơn các bạn đã coi tới đây. Xin chào và hẹn gặp lại.